nói chung là từ ý tưởng trong đầu của mình nay mình cũng không biết là nên làm slime gì nữa, thì chúng ta cũng bắt đầu thôi. Thì đầu tiên chúng ta cần nào đồ trang trí thì mình có chuẩn bị rồi, do mình chỉ cần màu là đủ thôi. Chai búa để khi slime chạy nữa, cái hút trong cây muỗng, cuối cùng là slime. Đây slime này, slime này mình mới review luôn. Slime này là slime sữa tươi trong chai màu đen. Mình đã mix lại rồi, và bây giờ mình sẽ làm bánh gì đó sữa tươi trong chai màu đen với bút chiên dâu. Thì đầu tiên mình sẽ làm sữa dâu trong chai màu đen. Rất là cái tên nó rất là lạ. Đầu tiên mình quên đem nước rồi, các bạn ở đây đợi mình vài giây nữa. Hơi lâu không chạm cho mình. Thì đầu tiên sẽ trộn màu vàng, ít màu vàng, ít màu đỏ. Màu đỏ bữa nay nó bị nhiều, đỏ dễ kích động lắm các bạn. Xanh, màu đỏ mình chọn hơi nhiều rồi, mình chọn nên màu vàng đi. Xanh mình cũng chọn hơi ít. Cái mình chọn 2 giọt này. Thì mình dùng hầu hết luôn rồi, dọn hết luôn. Cuối cùng là trộn lên rồi là nó sẽ được cái màu đen đen các bạn. Màu khá là đậm đà. Đây các bạn thấy chưa, màu đường đen chính vậy luôn. Không biết. Bây giờ mình sẽ làm sữa dâu. Sữa dâu đã chuẩn bị rồi. Nói chung cái này là bút chiên dâu đó các bạn. Sẽ trộn thử một cái sữa trong dâu đen. Sữa trong dâu đen khá là nhiều rồi. Ít ra rồi. Chỉ lít lại nó tính ra cái màu hồng nó chiếm giữa các bạn. Màu trong trâu còn đen.
khi trộn với cái chân trâu đường đen thì nó khá chảy nhanh nước mà. Các bạn nên chơi dơ giống mình nha, cứ làm vậy thôi nhưng mà bỏ ít nước. Chơi giống mình sẽ bỏ cứng thì nó không dính được chân trâu. Bây giờ sẽ bỏ vào nha các bạn. Sau khi rút nhiều cái như vậy thì mình đã phải cắt bỏ nó cho nó phải mình phải chú đừng có nặng động lại rồi và cuối cùng mình vẫn năng động như xưa. Con năng động hơn các bạn ơi. Mình đã lấy răng xa đây lại con đã được chân trâu được đen. Các bạn đã xem video của mình, các bạn đừng quên subscribe cho kênh channel của mình. Bye bye, see ya.